Xin chào tất cả anh chị và các bạn. Mình là đi cây kênh đường Hà Nội. Hiện tại mình đang đứng ở 28C Điện Biên Phủ. Đối diện bên kia là tượng đài Lý Thái Tổ. Hôm nay mình muốn cùng các bạn khám phá bảo tàng lịch sử quân đội Việt Nam. Hiện tại bây giờ là mình đang đi vào cửa đây. Mình sẽ sang bên này để mua vé nhé. Đây là quang cảnh bên trong cái đoạn bắt đầu vào. Hôm nay thì trời hơi mưa một chút. Giờ chúng ta vào mua vé nhé. Chị ơi cho em một vé chị ơi. Được anh ạ. Vâng, xem mình. Anh ơi, máy camera đúng không ạ? Vâng đúng rồi. Máy camera 30.000 một máy. À phải mua cả vé để quay hả chị? Vâng cũng được, không sao. Vâng. Thế là được quay cả chị luôn đúng không? Quay em này. Quay em này. Vâng. Là đây là quay vé vào và vé vé camera luôn. Ok, cảm ơn chị. Đây chị rồi. Rồi em cảm ơn. Đó, như vậy là chúng ta muốn vào đây mà quay camera, quay phim chụp ảnh thì chúng ta là phải mua vé riêng dành cho quay phim chụp ảnh. Đây là vé quay phim chụp ảnh. À đây chứ. Ở đây là sơ đồ về Bảo tàng Quân sự Việt Nam. Hiện tại bây giờ chúng ta đang đứng ở trong cái khu vực này. Chúng ta đang đứng ở địa chỉ 28C Điện Biên Phủ là ở chỗ này. Và sau đó chúng ta sẽ mua vé ở đây. Đấy là điểm S1 này. Thì lịch trình hôm nay của chúng ta sẽ đi như sau. Chúng ta sẽ đi vào khu vực số 1. Ở đây chính là cột cờ Hà Nội. Cột cờ Hà Nội là màu đỏ này. Sau khi mà chúng ta đã ghé thăm cột cờ Hà Nội xong thì chúng ta sẽ tiếp tục đi theo đến khu vực số 2. Khu vực số 2 này chính là khu vực trưng bày ngoài trời. Ở đây trưng bày rất nhiều máy bay, xe tăng và pháo cao xạ. Sau khi mà chúng ta xem xong khu vực số 2 rồi, chúng ta sẽ quay sang khu vực số 3, số 4 và số 5. Thì đây là 3 khu vực trưng bày những hiện vật chiến tranh ở trong nhà. Trong đó thì khu vực số 3 là trưng bày những cái hiện vật từ thời Hùng Vương cho đến trước năm 1930. Sang khu vực số 4 thì trưng bày những cái hiện vật của cuộc chiến tranh kháng chiến chống Mỹ từ năm 1954 đến năm 1975. Và ở khu vực số 5 này là khu vực trưng bày những cái hiện vật từ năm 1975 cho đến nay. Hiện tại lúc này mình đi là khoảng 8:30. Ở đây có nhiều đoàn khách du lịch đã đến đây rồi. Theo như mình quan sát thì hầu hết rất là nhiều khách là người Trung Quốc. Ở ngay cổng ra vào này thì chúng ta thấy ngay một chiếc máy bay MiG hiệu là 4324. Đây là chiếc máy bay là đã giữ kỷ lục về số lần bắn hạ máy bay Mỹ, với 14 lần bắn hạ máy bay Mỹ trong thời kháng chiến chống Mỹ. Lúc này thì cũng tương đối nhiều khách du lịch đến đây. Hầu hết ở đây thì toàn là khách Trung Quốc. Ở bên trái chúng ta thì có một quán cà phê, nhìn cũng tương đối là to, đẹp. Có lẽ tí nữa thì mình cũng sẽ vào đấy để thưởng thức cà phê ở trong đấy xem như thế nào. Trước mặt chúng ta đấy là cột cờ Hà Nội. Cột cờ Hà Nội là kết cấu dạng tháp. Và đây là một trong số ít các công trình còn lại của thành phố Hà Nội dưới triều Nguyễn. Kiến trúc của cột cờ thì bao gồm 3 tầng, đấy là thân, cột và đỉnh. Các tầng thì hình chóp vuông cụt, nhỏ dần và chồng lên nhau. Xung quanh thì ốp gạch và có 4 cửa. Thân cột cờ hình trụ 8 cạnh. Và trên toàn bộ thân cột cờ thì có 36 hình hoa thị và 6 lỗ hình rẻ quạt. Từ đỉnh cột cờ thì chúng ta có thể quan sát được một vùng rộng lớn. Do vậy mà vào thời nhà Nguyễn, kỳ đài còn có chức năng là vọng canh. Đó cũng chính là lý do mà trước đây thực dân Pháp khi mà trong cái giai đoạn chiếm đóng năm 1894
cho đến năm 1897 thì họ đã không phá cái cột cờ này mà dùng làm trạm quan sát và đặt thông tin liên lạc. Như đứng ở trên này thì các bạn có thể dễ dàng quan sát toàn bộ cái khu triển lãm máy bay ngoài trời ngay bên dưới này. Ở dưới này như các bạn thấy không, rất là nhiều máy bay và có một chiếc cực kỳ to kìa. Tí nữa thì chúng ta sẽ xuống đấy để chúng ta xem chiếc máy bay này như thế nào nhé. Đây là khẩu pháo do Anh chế tạo, viện trợ cho Pháp sử dụng trong cuộc chiến tranh xâm lược Việt Nam. Trung đoàn 36 Đại đoàn 308 thu được trong trận đánh Khâu Luông thuộc huyện An Trạch, tỉnh Cao Bằng. Đây có khẩu pháo rất to. Đây là pháo mặt đất 155mm do Mỹ chế tạo nhằm viện trợ cho Pháp sử dụng trong chiến tranh xâm lược Việt Nam. Đây có lẽ là những cái tay cầm, tay quay để điều chỉnh nâng hạ nòng súng, nòng pháo. Đây là máy bay IL-14 số hiệu VNC-482, Liên Xô cũ chế tạo. Trung đoàn Không quân 919 sử dụng làm chuyên cơ chở Chủ tịch Hồ Chí Minh và các đồng chí lãnh đạo Đảng và Nhà nước đi công tác những năm từ 60 đến năm 64. Từ năm 1965 đến năm 1975, máy bay được sử dụng để vận chuyển bộ đội, trang thiết bị phục vụ chiến đấu. Đây là xe tăng M48 số hiệu 004 do Mỹ chế tạo. Đại đội 33 tiểu đoàn 20 đoàn 26 tăng thiết giáp miền Đông Nam Bộ đã thu được của quân đội Sài Gòn trong chiến dịch đường 14 Phước Long ngày 13 tháng 12 năm 74 đến ngày 6 tháng 1 năm 75. Đơn vị này đã sử dụng chiến đấu trên hướng tiến công Tây Nam và Sài Gòn trong chiến dịch Hồ Chí Minh năm 1975. Đây, bánh này rất là to. Bánh rất to chạy trên đường dây xích. Ở đây. Đây là một số mảnh xác máy bay của Pháp, Mỹ đã bị lực lượng vũ trang nhân dân Việt Nam bắn rơi trong kháng chiến chống Pháp năm 1945 đến năm 1954 và trong chiến tranh phá hoại miền Bắc Việt Nam của đế quốc Mỹ năm 64 đến năm 73. Trong 9 năm kháng chiến chống Pháp từ năm 45 đến năm 54, các lực lượng vũ trang nhân dân Việt Nam đã bắn rơi và phá hủy 435 máy bay của Pháp. Trong đó, chiến cuộc Đông Xuân năm 53-54 có 162 chiếc, chiến dịch Điện Biên Phủ có 62 chiếc. Trong cuộc chiến đấu chống chiến tranh phá hoại của đế quốc Mỹ ở miền Bắc năm 64 đến năm 73, các lực lượng vũ trang và nhân dân miền Bắc Việt Nam đã bắn rơi 4.181 máy bay các loại. Trong đó có 68 máy bay B-52 và 13 máy bay F-111. Còn đây là động cơ máy bay B-52D do Mỹ chế tạo sử dụng ném bom thủ đô Hà Nội, bị tiểu đoàn tên lửa 72, trung đoàn 285, sư đoàn phòng không 363 bắn rơi tại khu vực Hồ Hữu Tiệp, phường Ngọc Hà, quận Ba Đình, Hà Nội đêm 27 tháng 12 năm 1972. Đây là hình ảnh nữ dân quân Hà Thị Nhiên, xã Hải Thịnh, huyện Hải Hậu, nay là thị trấn Thịnh Long, Hải Hậu, Nam Định, thu gom mảnh xác máy bay F-4 Mỹ bị bắn rơi tại cửa biển Nam Định ngày 15 tháng 1 năm 1966. Còn đây là động cơ máy bay Hellcat Mỹ chế tạo viện trợ cho Pháp sử dụng trong cuộc chiến tranh xâm lược Việt Nam, bị pháo phòng không quân đội nhân dân Việt Nam bắn rơi trong chiến dịch Điện Biên Phủ năm 1954. Còn đây là chiếc xe thiết giáp M113 Mỹ chế tạo sử dụng trong chiến tranh xâm lược Việt Nam. Quân giải phóng miền Nam Việt Nam đã thu được trong trận truy kích tiêu diệt thiết đoàn 17 quân đội Sài Gòn tại Huội San trong chiến dịch đường 9 Nam Lào. Còn đây là khẩu trọng liên M12,7mm Mỹ chế tạo sử dụng trong cuộc chiến tranh xâm lược Việt Nam,
Quân giải phóng miền Nam Việt Nam đã thu được của quân đội Sài Gòn trong chiến dịch Hồ Chí Minh tháng 4 năm 1975. Còn đây là xe Hatterak, Mỹ chế tạo viện trợ cho Pháp sử dụng trong cuộc chiến tranh xâm lược của nước ta. Trung đoàn 96 bộ đội chủ lực Liên khu 5 đã thu được trong trận tiêu diệt binh đoàn cơ động số 100 của Pháp tại khu vực cầu Đắc Pơ thuộc tỉnh Gia Lai ngày 24 tháng 6 năm 1954. Còn phía bên trái chúng ta, ngay trước mặt đây là một số loại bom của Mỹ sử dụng trong cuộc chiến tranh xâm lược Việt Nam. Trong cuộc chiến tranh xâm lược nước ta thì Mỹ đã sử dụng 29 loại bom pha, 13 loại bom sát thương và 25 loại đầu nổ cơ học, 10 đầu nổ điện tử có điều khiển. Từ năm 1965 đến năm 1972, Mỹ đã ném thả xuống hai miền Nam Bắc Việt Nam khoảng 5.382.000 tấn bom các loại, gây thương vong cho hơn 200.000 người, trong đó có 80.000 người chết. Một số loại bom tiêu biểu như bom phá MK81, MK82, MK83-84 và M117A1 hay là bom chùm B, CBU-24B, CBU-24CB và bom xuyên MK118. Đây là một số hình ảnh tượng trưng cho những quả bom đâm xuống lòng đất. Còn trước mặt chúng ta là bệ phóng tên lửa SAM-2 do Liên Xô cũ chế tạo. Tiểu đoàn tên lửa 77, Trung đoàn 257, Sư đoàn 361 đã sử dụng và bắn rơi 4 máy bay B-52 của Mỹ. Còn bên này thì là pháo cao xạ 57mm cũng do Liên Xô chế tạo. Đã được sử dụng bởi đại đội 1 Trung đoàn pháo cao xạ 234 thuộc binh đoàn binh chủng pháo phòng không sử dụng năm 1965 đến năm 68. Còn bên này là pháo cao xạ 37mm do tiểu đoàn pháo phòng không 14, Lữ đoàn 283 quân khu 4 sử dụng cùng đơn vị bắn rơi 124 máy bay trong chiến tranh phá hoại của đế quốc Mỹ ở miền Bắc Việt Nam. Trước mặt chúng ta là máy bay AD-6 do Mỹ chế tạo sử dụng trong chiến tranh xâm lược nước ta từ năm 1964 đến năm 1973, sau đó trang bị cho quân đội Sài Gòn. Quân giải phóng miền Nam đã thu được tại sân bay Biên Hòa trong chiến dịch Hồ Chí Minh tháng 4 năm 1975. Đây là chiếc máy bay UH-1H do Mỹ chế tạo, sử dụng để trong cuộc chiến tranh xâm lược nước ta năm 61 đến năm 73. Sau đó thì trang bị cho quân đội Sài Gòn. Quân ta đã thu được ở sân bay Biên Hòa trong chiến dịch Hồ Chí Minh tháng 4 năm 1975. Còn đây là chiếc máy bay AD-5 do Mỹ chế tạo, sử dụng để xâm lược nước ta năm 64 đến năm 73, sau đó thì trang bị cho quân đội Sài Gòn. Lịch sử quân sự Việt Nam được chia làm 3 khu, nhà 2 tầng, chuyên trưng bày và lưu giữ những hiện vật, tư liệu phục vụ cho hoạt động tham quan và tìm hiểu lịch sử quân sự. Ở tòa nhà đầu tiên, gần cổng vào, bên đường Điện Biên Phủ, tầng 1 là gian trưng bày hiện vật lịch sử phản ánh cuộc sống dựng nước và giữ nước của các vua hùng cho đến trước năm 1930. Ở trên tầng 2 là khu trưng bày những hiện vật quân sự Việt Nam từ năm 1930 cho đến hết thời kỳ kháng chiến chống thực dân Pháp năm 1954. Tòa nhà tiếp theo có tầng 1 được chia làm 3 khu trưng bày hiện vật
cuộc kháng chiến chống Mỹ trong những năm 1954 đến năm 1968, đường mòn Hồ Chí Minh và cuộc tổng tiến công mùa xuân năm 1975. Tầng 2 được chia làm 3 khu trưng bày cho lịch sử Việt Nam trong công cuộc kháng chiến chống Mỹ giai đoạn từ năm 1969 đến năm 1975. Phòng trưng bày vũ khí thô sơ, tự tạo trong thời kỳ chiến tranh những năm 1945 đến năm 1975. Đặc biệt, phải kể đến khu lưu giữ những hiện vật về sự ủng hộ của thế giới về cuộc kháng chiến giải phóng dân tộc ở Việt Nam. Tòa cuối cùng có tầng 1 được sử dụng làm khu trưng bày những hiện vật quân sự Việt Nam từ năm 1975 cho đến nay. Ở tầng 2 được thiết kế thành 2 khu chính, chuyên để nhớ công những bà mẹ Việt Nam anh hùng, mô hình tái hiện chiến dịch Hồ Chí Minh. Video về Bảo tàng lịch sử quân sự Việt Nam đến đây là kết thúc. Hẹn gặp lại anh chị và các bạn ở những video sau. Đừng quên ấn like và đăng ký kênh để ủng hộ cho DK. Cảm ơn anh chị và các bạn.